Bạn đang nghe kênh đọc truyện ngôn tình chọn lọc. Hãy bấm đăng ký kênh để nhận được thông báo khi có tác phẩm mới nhất. Truyện ngắn, đóa hoa trong mưa. Cô ngã xuống cỏ, nghe rõ những âm thanh của mặt đất ẩm ướt. Đó là tiếng thì thầm của côn trùng, của những sinh vật nhỏ bé trốn trong lòng đất. Trong đêm tĩnh lặng, chỉ còn cô với bóng đêm bao trùm. Cái cảm giác tĩnh lặng đến phát sợ. Không biết bao lâu, những âm thanh của đất ấy thưa thớt rồi tắt lịm. Một lớp sương mù phủ lên đầu cô, mờ mịt. Trong khi cô mất dần ý thức, tiếng bước chân nhẹ nhàng như bước ra từ tiềm thức đang tiến về phía sau lưng cô. Cô nghĩ đó là trong mơ, vì dù sao, cô cũng đã chết rồi. Dậy đi. Cùng với đó, một bàn tay sỗ sàng nắm lấy vai cô giật mạnh, lật người cô lại. Ánh đèn pin sáng chói rọi thẳng vào mắt khiến cô vừa định mở ra lại vội nhắm lại ngay. Đồng thời cô đưa tay lên che mắt. Đứng dậy đi. Một giọng trầm ấm cất lên nhưng nghe không có mấy thiện cảm. Cô chống tay ngồi dậy, nhưng không thể đứng dậy. Một cơn đau buốt trườn từ hông xuống đầu ngón chân. Tôi không thể. Cô là ai? Cô chỉ thấy lời nói phát ra từ thân hình đàn ông ấy trong đêm, nhưng không thể nhìn thấy mặt anh ta vì anh ta cố chấp chiếu đèn pin vào cô. Tôi bị thương ở chân. Cô nói thế. Cơn đau vẫn khiến cô muốn nằm lại ở tư thế cũ. Ban nãy sau khi cô xé áo buộc chặt vết thương, cơn đau đã khiến cô ngất đi. Hiện tại vết thương ở chân đã ngừng chảy máu nhưng nó vẫn tiếp tục giày vò cô. Anh ta đặt đèn pin xuống, ở vị trí có thể soi vào cô, ngồi xổm xuống, sờ vào lớp vải buộc quanh bắp chân cô, máu rỉ ra ươn ướt. Anh ta nhìn cô trong khi cô có thể nhìn thấy một chút khuôn mặt anh ta trong bóng tối. Cô là dân buôn lậu phải không? Không phải. Anh ta không nói gì, nhìn xung quanh cô. Anh ta dừng lại ở cái ba lô cỡ lớn vứt bên cạnh, hất cằm về phía đó. Hàng gì? Cô bỗng run bắn. Nếu như mấy phút trước cô còn vui mừng vì sắp được cứu, thì bây giờ cô lại nghĩ ngược lại. Chỉ có thể chết ở đây chứ không còn cơ hội về nhà. Nghe giọng nói của anh ta, cô chắc rằng anh ta là một trong số chúng, những kẻ đã hại cô ra nồng nỗi này. Hàng trắng, anh lấy đi rồi tha cho tôi. Không ngờ vừa mới thốt ra câu đó, ngay lập tức anh ta rút ra một khẩu súng, chĩa về phía cô. Đứng dậy, đi. Anh bị đần à? Tôi không thể đi. Cô nghiến răng rít lên. Đã trải qua một đêm sống chết trong khu rừng âm u này với cái chân bị đâm nát, sống không bằng chết. Vậy mà anh ta lại còn bắt cô đứng dậy. Đến lê cũng còn không xong. Gặp bọn chúng, trước sau gì cũng chết. Thà chết nhanh còn hơn. Không ngờ, anh ta cất súng, tiến tới, một tay nắm bắp tay cô, xốc dậy. Cô hét lên một tiếng rồi nghiến răng dùng một chân đứng lên, suýt ngã nhào vào người anh ta. Mùi cỏ từ chiếc áo của anh ta chạm vào mũi cô, cảm giác nôn nao. Anh ta một tay xách cô, tay kia cầm cái ba lô của cô khoác lên vai, sau đó lấy chân hất cái đèn pin từ dưới đất lên, bắt lấy. Kỹ thuật không tồi, cô thầm nghĩ, kẻ này không phải tầm thường, lại có vũ khí. Muốn thoát khỏi anh ta trong lúc bị thương thế này khó hơn lên trời. Cô tập tễnh bước theo anh ta, gần như nhảy lò cò qua những đám cỏ ướt át, nhơm nhớp dưới chân. Anh bắt tôi đi đâu? Cô không nhịn được, lại hỏi. Im lặng, anh ta trả lời, giọng còn lạnh hơn cả màn sương trong cái đêm đen đủi ở miền núi này. Trong lúc di chuyển, đầu cô nghĩ ra đủ tình huống. Anh ta bắt cô về hang ổ, sẽ cho bọn đàn em thổ phỉ, những tên cướp, buôn ma túy hành hạ cô rồi bán ra nước ngoài, hoặc có thể bọn chúng giết cô luôn cho đỡ rắc rối. Nhưng tại sao anh ta không lấy cái ba lô rồi bắn cô một phát cho xong, lại phải dìu cô đi thế này? Bao nhiêu câu hỏi cứ quay mòng mòng, cái chân thì đau rút từng cơn, cô càng ngày càng cảm thấy đuối sức, cổ họng khô khốc, hô hấp cũng trở nên khó khăn. Cô hít vài ngụm lãng khí rồi thều thào nói, tôi không đi nổi nữa, anh giết tôi hoặc lấy cái ba lô, bỏ tôi chết ở đây cũng được. Cô thấy bước chân anh ta khựng lại đôi chút rồi lại bóp chặt cánh tay cô hơn. Chân không dừng bước, cô không thể trụ thêm được nữa, bỗng chốc ngã nhào xuống, mũi đập vào mấy ngọn cỏ, đau nhói. Một tiếng ầm vang lên trên đỉnh đầu. Cô sợ hãi lấy cả hai tay ôm lấy đầu, vùi mặt sâu xuống cỏ. Cô muốn chết, cô muốn giả chết, cô sợ âm thanh ầm ĩ kia. Cô không biết nó là gì nên cô chỉ muốn nằm im, trốn tránh.
nhưng anh ta không chịu để cô làm thế. Anh ta quát lên, dậy đi tiếp, nhanh lên, sắp có mưa rồi. Anh ta dùng cả hai tay lật người cô lại, xốc cô lên lưng như một đứa trẻ. Cái ba lô đã được anh ta đeo ra đằng trước từ lúc nào, đèn pin vẫn cầm trong tay, loang loáng theo từng bước chân anh ta. Anh ta cõng cô, đi rất nhanh trên con đường mòn tiến vào khu rừng. Cô cứ mơ mơ màng màng trên lưng anh ta, tay vô thức bám chặt vào cổ anh ta, đầu gục trên vai anh ta, mê man. Cô không nhớ rõ được bao lâu, thấy chân mình nhói đau mới cảm thấy vừa bị anh ta vứt xuống đất. Cô mới mở mắt ra, toàn thân cô sũng nước, nước thấm qua miếng vải vào vết thương khiến cô muốn nhảy dựng lên vì xót. Anh ta quẳng cái ba lô xuống, chia đèn pin vào cô, hỏi, trong ba lô có gì dùng được không? Có quần áo của tôi, chăn, bật lửa, nhưng chắc là ướt hết rồi. Anh ta không nói gì, quay lại mở ba lô, vì chiếc ba lô được đeo trước ngực anh ta nên chỉ ngấm một chút nước. Anh ta lấy ra cái chăn nhỏ, một bộ quần áo và một cái bật lửa. Cô thay đồ đi, tôi sẽ tìm cách nhóm lửa. Ngoài kia, mưa vẫn rào rào đập vào vách đá, ánh chớp lóe trên bầu trời kèm tiếng sấm lọt vào hang, soi rõ bóng dáng cao lớn của anh ta trong bộ quân phục màu xanh sẫm. Anh ta loay hoay tìm kiếm trong khi cô thay quần áo. Khi mở miếng vải buộc ở bắp chân ra, cô không nhịn được khẽ kêu một tiếng á. Anh ta lập tức quay đầu lại, tiến về phía cô. Để tôi xem, anh ta lạnh lùng nói. Cô lập tức ngừng lại, để anh ta kiểm tra vết thương đã nát bấy, bị ngấm nước lại thêm phần bợt bạt trông rất kinh khủng. Không ổn, cô có đồ sơ cứu chứ? Cô gật đầu. Anh ta lấy cái ba lô của cô, lôi ra hộp y tế, xử lý băng bó vết thương cho cô. Cô nhớ lại vào ngày hôm qua, khi cô rời khỏi đoàn du lịch một lúc để chụp ảnh, cô đã bị lạc. Cô càng đi lại càng không tìm được đường về chỗ cũ. Trời tối rất nhanh, những con đường mòn dường như biến mất trong đêm tối. Điện thoại không có sóng ở vùng núi này. Chính vì vậy người hướng dẫn đã dặn dò rất kỹ là không được rời khỏi đoàn. Thế mà cô vì hiếu kỳ đã để lạc mất họ. Cô mò mẫm đi trong đêm, cố gắng hướng về phía có ánh sáng ở phía xa xa ngọn núi, nhưng đi mãi cũng không thể tới. Rồi bất ngờ cô gặp hai người đàn ông lạ, cứ tưởng được cứu nhưng hóa ra lại không. Bọn chúng dùng dao uy hiếp cô, định bắt cóc và giở trò. Bất chấp sống chết, cô lao đầu chạy, bị bọn chúng đuổi theo, đến một vách đá. Cô ngã nhào, không ngờ một tên túm được chân cô. Cô dùng chân kia đạp hắn liền rút dao đâm túi bụi. Sau một cái đạp mạnh vào mặt hắn, cô lộn người một vòng, không ngờ rơi thẳng xuống vách đá. Cũng may cái ba lô đã đỡ cô. Cô tiếp tục lê cái chân bị đâm nát chạy trối chết, cho đến khi không còn nghe tiếng chân đuổi theo cô mới dừng lại buộc vết thương. Xong cũng là lúc cô ngất đi. Tạm thế này đã, sáng mai vẫn phải xử lý kỹ nếu không sẽ nhiễm trùng. Nghe anh ta nói, cô giật mình thoát khỏi nỗi ám ảnh về đêm hôm qua, nghĩ đến chuyện mình giả vờ trong ba lô có hàng cấm. Cô không khỏi đỏ mặt, nãy thấy thái độ của anh ta. Cô chỉ nghĩ nếu anh ta là bọn cướp hay bọn buôn lậu ở bên dưới, thì anh ta có thể lấy cái ba lô rồi bỏ đi. Cô sẽ thoát khỏi anh ta, không ngờ lại bị anh ta bắt về. Tuy nhiên, cho đến lúc này ngoài việc anh ta rất mạnh tay không màng đến vết thương của cô, thì cũng chưa làm gì hại cô. Hơn nữa, dù không nhìn rõ mặt anh ta nhưng cô lại có cảm giác rất an toàn. Bây giờ là 1 giờ sáng, nhiệt độ ở đây sẽ xuống rất thấp. Cô xem có gì mặc được thì mặc hết vào nếu không sẽ không chịu nổi đâu. Anh ta nói rồi tìm một phiến đá ngồi xuống. Đèn pin đã tắt, trong hang cũng không có lấy một cành cây để đốt lửa. Phía ngoài thì mưa vẫn rào rào rơi. Cô trải cái chăn du lịch mỏng xuống đất, đầu gối lên ba lô, quấn một đầu chăn vào người, cuộn tròn như con sâu. Lạnh thật. Cô cuốn chiếc chăn quanh người một lúc, vẫn thấy run lên từng chập. Cô nhìn sang phía anh ta, thấy cái bóng cao cao trong bóng tối vẫn ngồi không động tĩnh gì. Lạ thật, nhiệt độ có khi đã xuống đến 2-3 độ, vậy mà anh ta vẫn có thể chịu được, không lên tiếng. Chăn trở một lúc, cô run run gọi anh ta. Tôi lạnh quá, thật sự không thể chịu nổi, anh có thể tìm cái gì đốt không? Không có gì đốt cả. Anh ta nói thế rồi lại tiếp tục ngồi yên. Trong ánh chớp lóe giật lên từng hồi, bóng anh ta hiện lên giữa đêm đen, tạc vào vách hang như một pho tượng kiên cố. Cô thất vọng thôi không cố nữa,
chân tay đều co lại, run lên cầm cập, lạnh đến nỗi cô nghe rõ những âm thanh hai hàm răng mình va vào nhau tạo thành những tiếng lạch cạch hòa lẫn vào tiếng mưa bên ngoài. Không biết bao lâu, cô thấy anh ta nhẹ nhàng đi về phía cô, anh ta cúi xuống hỏi, có chịu được không? Không, tôi sắp chết rồi, nếu tôi chết, nhờ anh báo với gia đình tôi ở số nhà, số điện thoại của mẹ tôi là... Không biết có phải cô nghe nhầm hay không, nhưng cô có cảm giác như anh ta đang phát ra một âm thanh như cười. Sau đó, cô thấy anh ta cởi áo khoác đắp cho cô, đồng thời một vòng tay nặng trịch đặt ngang người cô, ôm lại. Một lúc sau, cô không còn nghe thấy âm thanh của răng mình va vào nhau nữa. Cô ngủ thiếp đi. Vào lúc cô mơ màng cựa mình, cô chạm vào bàn tay anh ta đang vắt qua người cô, lạnh như một cục tuyết. Cô giật mình vội lần theo cánh tay anh ta, lên đến mặt. Bàn tay cô được ủ trong chăn nên khá ấm áp, còn mặt anh ta thì lạnh toát. Cô có cảm giác mặt anh ta đang làm tay cô đóng băng. Cô nhẹ nhàng gỡ cánh tay anh ta ra khỏi người rồi ngồi dậy, lấy áo đắp lên người anh ta. Hơi thở của anh ta dường như cũng đóng băng ngay khi vừa thoát ra. Bên ngoài, tiếng mưa đã ngừng rơi, chỉ còn vài tiếng lộp bộp của những hạt nước nhỏ từ chiếc lá này xuống chiếc lá kia. Có một chút ánh sáng len lỏi vào cửa hang, khiến cho cảnh vật bên trong được sáng rõ đôi chút. Lúc này, cô mới nhìn kỹ anh ta còn trẻ, có thể chỉ ngoài 20 như cô. Anh ta nằm nghiêng nên cô chỉ có thể nhìn thấy một nửa khuôn mặt với sống mũi cao, làn da rắn rỏi, đường nét hài hòa. Môi anh ta tím lại trên khuôn mặt có chút nhợt nhạt. Anh ta mặc một bộ đồng phục màu xanh sẫm, chân đi kiểu giày cao cổ. Anh ta là một người lính, mà nhìn người lạ. Cô không biết anh ta đã tỉnh giấc từ khi nào, mắt vẫn nhắm mà miệng anh ta đã nói. Cô nhìn xong chưa? Khóe miệng anh ta cong cong hiển hiện ý cười. Cô giật mình đánh thót, định đứng bật dậy nhưng cái chân không chịu hợp tác. Ập đến một cơn đau khiến cô té nhào vào người anh ta. Trong một khoảnh khắc, anh ta đã ôm trọn lấy cô, hơi nóng từ mặt cô gần như phả vào cổ anh ta. Khi anh ta buông cô ra, cô mới thốt lên được một câu, xin lỗi anh. Anh ta nhìn cô, nở nụ cười díu dĩu. Cô bỗng thấy choáng váng, không phải vì hôm qua mất quá nhiều máu, mà bởi vì vẻ đẹp của anh ta giống như một tảng băng bị tia nắng mặt trời chiếu thẳng vào tạo nên những vệt quang rực rỡ. Anh là bộ đội phải không? Cô hỏi anh ta. Cô là sinh viên đại học, là cô gái mất tích ở đoàn du lịch sáng hôm qua phải không? Anh không trả lời cô mà lại hỏi. Đúng thế. Sao anh biết? Tôi là lính biên phòng. Khi cô mất tích, đoàn du lịch đã nhờ địa phương hỗ trợ tìm kiếm. Không ngờ cô lại xui xẻo gặp mấy tên buôn thuốc viện sống ẩn nấp trong dãy núi này. Cũng may còn tìm được cô. Anh nói, vậy sao lúc nãy anh chĩa súng vào tôi? Ở đây rất nhiều người buôn hàng cấm qua đường rừng. Tôi chỉ đề phòng cô là một trong số chúng. Anh làm tôi sợ chết khiếp. Tôi hỏi thật, có phải lính biên phòng ai cũng lạnh lùng sắt đá vậy sao? Kể từ khi gặp anh, cho đến lúc này cô mới buông được áp lực luôn đè nặng lấy mình. Cô hỏi anh mà trong giọng nói lại có chút trách móc, hờn dỗi. Anh không nói gì, chỉ cười. Khi trời sáng, anh dìu cô đứng dậy, đi cà nhắc từng bước về đồn biên phòng gần nhất. Thỉnh thoảng, anh thấy cô nhìn anh, không phải bằng ánh mắt đẫm sương trên bờ mi, hay ánh mắt đề phòng. Cô nhìn anh một cách mãnh liệt, như thể cô muốn nói, anh chàng này hả, là của tôi. Anh lờ đi như không thấy ánh mắt cô nhìn anh, cũng cố lờ đi những nhịp đập khác thường từ lồng ngực sau lớp áo lính. Cô có điều gì đó rất đặc biệt. Ngay từ khi anh nhìn thấy cô trong rừng, nằm sấp trên đám cỏ, tư thế cũng chứng tỏ sự ngoan cố, như không chịu bỏ cuộc, không chịu thất bại, vẫn như cố trườn về phía trước. Rồi khi anh lật cô lại, ánh mắt của cô như muốn nói, tôi có thể giết anh đấy. Cái cách mà cô cố lết đi dù vết thương ở chân không hề nhẹ, và rồi mùi hương của cô là mùi của cỏ, của sương, của mưa, hôi hám như một con mèo ướt trong bùn, nhưng vô cùng tinh khiết. Anh đã cứu mạng em. Nếu đêm qua anh không cố lặn lội tìm kiếm khắp cánh rừng này, em đã không được tìm thấy. Cô nói rất khẽ, trong giọng nói còn có một âm thanh chứa đựng sự rung cảm. Anh thấy ánh sáng lung linh trong mái tóc đen của cô, lung linh trong mắt cô. Anh không nói gì nhưng cô cảm nhận được cánh tay anh đang đặt trên eo cô siết chặt hơn một chút. Mùi thơm trên cơ thể cô như những cánh hoa rừng ngay sau cơn mưa.
Mùi thơm phủ lên tóc anh, lên cơ thể anh thấy một sự ấm áp lan tỏa từ trái tim ra ngoài. Anh thấy xương của anh, da thịt anh tan chảy vào hơi ấm đã tỏa ra từ cô, vượt ra ngoài vũ trụ. Hơi ấm đó ở khắp nơi và là tất cả mọi thứ. Và rồi anh cảm nhận được cô, cũng trong hơi ấm đó. Không có sự chia cách nào, không có điểm nào kết thúc và bắt đầu. Anh mở trái tim mình ra như đóa hoa trong cơn mưa, còn khuôn mặt cô thì nóng bừng lên như ánh nắng của ban ngày.